Có nghĩa là gì? Tới đây không những các cái doanh nghiệp ảnh hưởng mà tới đây ngân hàng nó cũng còn ra đi một loạt nữa cơ. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Tiếp tục. Thế vậy là các cái chỉ số hiện nay của nền kinh tế Việt Nam như 4 tháng đầu năm nay của chỉ số công nghiệp, đây là chỉ số công nghiệp nhá, là toàn ngành chúng ta thấy không ạ? Là sụt giảm. Đây cái này là so với cùng kỳ 4 tháng của đầu năm 2022. Chúng ta thấy tiếp tục này, có một cái điểm sáng ở đây đó là gì? Là tổng mức đầu tư công. Đấy, đầu tư từ ngân sách 4 tháng đầu năm thì đã tăng mạnh. Có đầu tư công, giải ngân đầu tư công tăng mạnh đầu tư công từ nguồn ngân sách từ trung ương đến nguồn ngân sách từ địa phương đều tăng mạnh. Giải ngân mặc dù cái vốn FDI đăng ký vào Việt Nam có sụt giảm so với cùng kỳ năm trước, sụt giảm lớn đấy nhé. Là so với cùng kỳ năm trước là sụt giảm tận 18%, là sụt giảm rất lớn. Tuy nhiên là cũng đã giải ngân thành công là gần 6 tỷ đô. Đấy, cũng so với cùng kỳ năm ngoái cũng sụt giảm 1,2%. Chúng ta nhìn thấy bức tranh tổng thể nhé, nhìn bức tranh lớn. Rồi, tiếp tục nhìn thấy mặc dù là sụt giảm như vậy, Việt Nam vẫn là một nước xuất siêu ở 4 tháng đầu năm với tổng kim ngạch thặng dư thương mại dương là 6,35 tỷ đô. Xuất khẩu sụt giảm mạnh đến gần 12%, nhập khẩu cũng giảm đến tận hơn 15%. Tuy nhiên là tổng lượng xuất của chúng ta vẫn lớn hơn. Việt Nam vẫn là một nước xuất siêu, cũng là một cái điểm sáng. Tuy nhiên chúng ta phải nhìn với bối cảnh lớn của nền kinh tế toàn cầu. Thì đương nhiên rồi, khi mà nó đi vào cái cung từ 1 đến 4 này thì mọi thứ nó sẽ bị ảnh hưởng. Đấy, thì nếu như chúng ta trước đây chúng ta không quan tâm, chúng ta chỉ nhìn thấy kinh doanh mọi thứ nó khó khăn hơn, bất động sản tự nhiên nó đang tăng, tự nhiên nó dừng hình lại, nó không còn ai giao dịch nữa, không còn ai mua bán nữa. Và có một cái nữa là nếu như anh chị em chịu khó quan sát ấy, thì ở trong nội đô ấy, tôi quan sát ở trong nội đô ấy là thấy có một cái trend, đó là gì? Trước đây là các cái cửa hàng nhỏ nhỏ con kinh doanh, nhưng mà bây giờ mình lên mình chạy bộ. Tại sao tôi thích chạy bộ ban đêm và những lúc mà nó vắng đường ấy, để mình quan sát được nhiều hơn. Thì tôi mới thấy rằng là gì? Có rất là nhiều các cái căn nhà nhỏ nhỏ trước đây thì bây giờ nó đập đi, nó xây gộp 2-3 căn vào thành một cái tòa nhà lớn, thành một cái nhà lớn. Thì có thể những cái căn hộ nhỏ nhỏ đấy buộc là người ta phải bán đi, và có một ai đó nhiều tiền hơn, người ta thôn tính mua 3-4 căn liền kề. Đấy, người ta đập đi, người ta xây lại. Nếu như anh chị em chịu khó quan sát thì sẽ thấy cái điều đấy nhá. Đấy thì đấy cũng là một cái cơ hội ở cái cung 5 đến 7. Là cung mua tài sản. Có những người gọi là mua phát mãi của ngân hàng, nó cũng diễn ra ở cung 5 đến 7 này. Đấy thì tới đây nó sẽ có rất là nhiều các cái hoạt động mua bán kiểu đấy diễn ra. Đây, cái lãi suất đồng đô, quay trở lại lãi suất đồng đô. Câu hỏi là bạn hỏi là đã giảm chưa? Thì câu trả lời của tôi chắc chắn là chưa. Bởi vì trước khi một cái nhịp tăng này nó có giảm thì ít nhất nó cũng phải đi ngang một cái khoảng như ở đây, nó tận những 5 tháng liên tiếp. Đấy, 5 cái chu kỳ đi ngang. Gọi là 5 cái chu kỳ thông báo tăng lãi suất, thì mỗi một chu kỳ nó thường là từ 30 đến 45 ngày. Ở đây như đợt gần nhất đây có 5 cái chu kỳ này, thì nếu như ít nhất là 5 tháng đúng không? Nếu mà 5 mà nhân với 45 ngày thì nó sẽ còn nhiều hơn đúng không? Phải nửa năm. Thế còn lại như ở bên trên cái chu kỳ khủng hoảng lớn trước đây 2007 2008 thì nó còn đi ngang tận 14 tháng. Biểu đồ lãi suất liên ngân hàng của đồng đô la Mỹ cập nhật đến ngày 16 tháng 5 năm 2023 là 5,32%. Có nghĩa là gì? Các ngân hàng đang vay của nhau qua đêm đấy anh em ạ. Lãi suất là 5,32% một năm. Này, đây là lãi suất cơ bản. Vừa mới công bố cách đây đầu tháng, đêm mùng 2 tháng 5 công bố là 5,25. Lãi suất cơ bản thôi, đây là cơ bản tham chiếu, là lãi suất các ngân hàng vay nhau 5,32. Điều đấy có nói lên điều gì anh em? Có nghĩa là gì? Tới đây không những các cái doanh nghiệp ảnh hưởng mà tới đây ngân hàng nó cũng còn ra đi một loạt nữa cơ. Lãi suất ngân hàng đang vay nhau đấy, nó còn cao hơn cả lãi suất cơ bản, lãi suất tham chiếu. Cho nên là nếu như mình làm cái gì thì làm, mình không am hiểu những cái điều này thì mình sẽ trở thành con cừu cho người khác vặt lông. Và cái cuốn sách mà tôi đề nghị anh em nên mua và đọc đó là Chiến tranh tiền tệ. Làm tài chính, làm kinh doanh mọi người cần phải biết cái cuốn sách đấy. Và một cái cuốn nối đuôi theo, tất nhiên không phải cùng tác giả, nó cũng cùng cái luồng đấy. Đó là Thế chiến thứ 3. Để chúng ta hiểu được là tất cả các cái mâu thuẫn diễn ra trên cuộc đời này, nó cuối cùng nó cũng là vì mục đích tài chính. Tiếp tục này. Có nghĩa là gì? Tới đây thì một loạt các ngân hàng sẽ rất khó khăn. Đấy, ngân hàng đang vay nhau còn cao hơn cả lãi suất tham chiếu. Thì có nghĩa là gì? Ngân hàng của Mỹ nó còn như thế này thì nói gì huống hồ gì ngân hàng Việt Nam. Anh em hiểu điều này không ạ? Tại sao nó lại có cái điều này diễn ra? Có nghĩa là gì? Nó đang thiếu tiền. Thế tiền nó đi đâu? Có thể nhá, đây là một trong những cái suy luận của tôi thôi, có thể khả năng cao khủng hoảng tới đây
là nó sẽ khủng hoảng lãi suất là đương nhiên rồi, nhưng tiếp theo đó là khủng hoảng trái phiếu anh em ạ. Bởi vì trước đây có thể nó dùng tiền, có thể tiền huy động, có thể tất cả các nguồn tiền nó đầu tư vào trái phiếu nhiều quá. Và các bạn biết là thế, khi cái chu kỳ lãi suất lên như vậy thì làm cho là gì, các doanh nghiệp sụt giảm, đúng không? Cổ phiếu sụt giảm, không hoạt động kinh doanh được thì làm gì lấy tiền đâu mà trả tiền cho nhà đầu tư thông qua hoạt động trái phiếu. Ví dụ như trước đây tôi mua trái phiếu của một doanh nghiệp A, đúng không ạ? Có nghĩa là thì tôi cho doanh nghiệp đấy vay tiền với cái kỳ hạn, giả sử là kỳ hạn là 12 tháng hoặc là 18 tháng, thì sau hết 12 tháng, 18 tháng đấy, doanh nghiệp đấy phải có trách nhiệm trả tôi tiền mặt cộng với lại cái tiền lợi nhuận cam kết giữa hai bên. Thì các doanh nghiệp Việt Nam thường phát hành trái phiếu với cái lợi nhuận cam kết loanh quanh khoảng từ 12 đến 15%. Đấy, tùy từng doanh nghiệp. Đấy, có phổ thông là 12% một năm. Đấy, thì cái đấy là gì? Bản chất đó là hoạt động vay tiền của nhà đầu tư. Tôi phát hành ra trái phiếu thì cái hoạt động phát hành trái phiếu nó dễ dàng hơn nhiều so với hoạt động là đi vay tiền của ngân hàng. Cho nên là các doanh nghiệp là thường là dùng cái chiêu là gì? Là bằng cái tín nhiệm của mình là đi phát hành trái phiếu trên thị trường chứng khoán để thu hút được một cái lượng tiền lớn thông qua hoạt động đầu tư. Thế vậy là tiền, có thể cái tiền của nhà đầu tư nhé, anh em nghe này nhé, có thể tiền của nhà đầu tư, người ta dùng một cái tài sản đảm bảo gì đấy, người ta vay tiền của ngân hàng, sau đó là gì, người ta lại mua trái phiếu của một doanh nghiệp. Có thể trái phiếu của doanh nghiệp đấy là đó là giả sử là 12,5% một năm, kỳ hạn 12 tháng. Lúc đấy người ta vay ngân hàng chỉ có 7% một năm thôi. Đấy thì người ta tính rằng là vay kỳ hạn 17% một năm cho công ty X kia vay trái phiếu kỳ hạn là 12% một năm, thì chênh lệch ra tận những 5% mà không phải làm gì. Đấy thì sẽ có một loạt các cái làn sóng là người ta sẽ vay tiền của ngân hàng và đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp. Thế vậy là khi mà lãi suất tăng, đấy, làm cho doanh nghiệp kinh doanh khó khăn, làm cho doanh nghiệp bất động sản không ra được hàng, không bán được hàng, bất động sản đóng băng, khoảng 50 ngành gọi là phụ trợ đấy, ảnh hưởng bất động sản đi xuống phát là 50 ngành kia tê liệt luôn. Thế vậy là 50 ngành tê liệt thì sẽ không có tiền để trả cho nhà đầu tư, đúng không? Đến kỳ hạn, đúng không? Và đặc biệt nhé, anh em lưu ý này, cuối tháng 5 này là cái loạt vay ưu đãi cuối cùng của cái năm ngoái, là nó rơi vào tháng 5 này và đầu tháng 6. Lúc đấy cộng với một loạt các cái doanh nghiệp đến hạn phải thanh toán trái phiếu. Và bạn thấy là gần đây là rất nhiều vụ sùm, đúng không nhỉ? Nào, anh em ghi cái từ khóa là vỡ nợ trái phiếu và tí lên Google search nhé. Ghi lại cái từ vỡ nợ trái phiếu, tí lên Google search để đọc tiếp. Đấy, cho nên là dấu hiệu nhận diện cái cung từ 5 đến 7, được chưa?